Hình ảnh những vỏ hộp pizza xanh đỏ trong các bộ phim có quen thuộc với bạn. Trên đường đi làm, bạn có để ý có một cửa hàng pizza biển xanh đỏ cực hoành tráng. Ông lớn Domino Pizza, một trong những market leader trong ngành fast food, gần đây đang thực sự thay đổi bộ mặt ngành công nghiệp tỷ đô này. Bí mật đằng sau đó chính là công nghệ trí tuệ nhân tạo. Với Domino Pizza, bạn có thể gọi pizza bằng cách gửi emoji trên điện thoại cho chatbot thông minh. Thông qua nền tảng Anywhere, Domino cho phép khách hàng order pizza ngay trên giao diện làm việc của mình. Với nhân viên văn phòng, Domino Bot có mặt trong Slack để bạn có thể gọi một chiếc pizza ngon lành mà không sợ sếp phát hiện đang xem menu trên trang chủ của hãng. Đang nhắn tin mà thèm pizza, chỉ cần gõ pizza, chatbot của Domino sẽ ngay lập tức cho bạn một menu đầy đủ các loại pizza tại cửa hàng. Bạn thậm chí không cần phải thoát Messenger trong suốt quá trình order. Đối với khách hàng thiếu quyết đoán, chatbot của Domino còn đưa ra các lời khuyên giúp bạn chọn món. Domino Pizza đã có bước đột phá trong việc kiểm soát chất lượng thành phẩm bằng cách cho ra mắt Dom Pizza Checker, công cụ giúp ghi lại quá trình thực hiện và đánh giá chất lượng của mỗi chiếc pizza thành phẩm dựa trên công nghệ AI. Đây là thành quả từ cái bắt tay của chuỗi cửa hàng đồ ăn nhanh hàng đầu thế giới và công ty cung cấp giải pháp công nghệ cho nhà hàng Dragon Tail Systems. Dom Pizza Checker sẽ thẩm định một lượng lớn data để tạo ra một chiếc bánh lý tưởng, bao gồm loại bánh, loại topping, sự phân bố topping trên mặt bánh, size bánh và rất nhiều chỉ số khác. Công nghệ này thậm chí còn cho phép khách hàng theo dõi quy trình thực hiện chiếc bánh sẽ được mang tới cho mình, và nếu như chiếc bánh không đạt chuẩn và cần phải làm lại, họ cũng sẽ được thông báo. Nếu công nghệ này thành công, đây sẽ là bước tiến vượt bậc của Domino Pizza trong việc kiểm soát chất lượng thực phẩm tại các chuỗi cửa hàng đồ ăn nhanh. Đây sẽ là yếu tố công nghệ quan trọng để cạnh tranh với drone giao hàng của Pieology hay robot giao hàng của Pizza Hut và FedEx. Với Points for Pies, chỉ cần tích lũy đủ số điểm bằng cách gửi các tấm ảnh pizza bất kỳ cho Domino, bạn sẽ nhận được pizza miễn phí. Công nghệ Computer Vision được áp dụng cho chương trình này có thể nhận biết bất cứ tấm ảnh pizza nào được gửi đến. Thông qua chương trình, Domino Pizza sẽ có được lượng data khổng lồ về pizza đến từ đúng tệp khách hàng để có thể nghiên cứu thị trường một cách chính xác và bớt tốn sức nhất, đủ để họ sẵn sàng cho đi những chiếc pizza của mình miễn phí. Từ năm 2017, Domino Chatbot đã thu hút đến hơn 1 tỷ lượt người dùng chỉ trên nền tảng Facebook Messenger. Công nghệ Dom Pizza Checker, chương trình Points for Pies và những dự định áp dụng công nghệ AI cũng được kỳ vọng sẽ giúp chuỗi cửa hàng ăn nhanh này mở rộng ra với hơn 25.000 cửa hàng trên toàn thế giới và đạt 25 tỷ đô doanh số bán lẻ vào năm 2025. Nếu như bạn yêu thích công nghệ, hãy like, share và comment ngay dưới video cũng như subscribe kênh YouTube của Rubik AI nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.